Xin chào các bạn, hôm nay sẽ là một video nói về Qatar, đất nước được FIFA chọn là nơi đăng cai tổ chức World Cup 2022. Nếu để nói về Qatar các bạn sẽ nghĩ đến điều gì? Chắc hẳn bạn sẽ nghĩ ngay đó là một quốc gia giàu có nhất nhì hành tinh, một đất nước xinh đẹp với nhiều công trình kiến trúc vĩ đại, nhiều tòa nhà cao ốc chọc trời, một trong những quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn trên thế giới. Có hãng hàng không tốt nhất thế giới. Vậy thì vẫn chưa đủ đâu, mời các bạn xem video của mình để biết thêm 20 điều thú vị của đất nước và con người Qatar nha. Sẽ không uổng phí thời gian của các bạn đâu đấy. Đầu tiên dĩ nhiên là phải giới thiệu sơ lược về Qatar để các bạn có một cái nhìn khái quát. Qatar nằm ở khu vực Trung Đông, có dạng gần như là hình chữ nhật. Nằm trên một bán đảo nhô ra, tiếp giáp vịnh Persian và Ả Rập Xê Út. Diện tích 11.437 km². Ngôn ngữ chính thức là tiếng Ả Rập nhưng ngôn ngữ thông dụng của họ lại là tiếng Anh. Tôn giáo chính của Qatar là Hồi giáo, về dân số, có hơn 2,6 triệu người, đơn vị tiền tệ, Qatar Rial. Một Qatar Rial tương đương hơn 6.300 đồng, múi giờ, UTC+3 tức là Việt Nam mình đi trước họ 4 giờ đồng hồ. Thủ đô là Doha, là thành phố lớn nhất tại Qatar. Và 8 thành phố lớn khác tại Qatar, có 2 mùa, mùa nóng thì dài, oi bức, khô hạn kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10 và mùa mát thì thoải mái, khô ráo, có gió và gần như trong xanh. Kéo dài từ tháng 12 đến tháng 2. Tháng 3, tháng 4 và tháng 11 là những tháng chuyển tiếp. Giờ thì chúng ta cùng đếm ngược 20 điều thú vị không phải ai cũng biết về đất nước Qatar nhé. 20. Qatar là quốc gia giàu nhất thế giới. Nếu có ai đó hỏi bạn quốc gia nào giàu nhất trên thế giới, chắc các bạn sẽ nghĩ ngay đến Mỹ, hay một quốc gia châu Âu nào đấy, nhưng không. Qatar mới là quốc gia giàu nhất thế giới với mức GDP bình quân đầu người lên đến 134.620 đô la Mỹ. Một trong những lý do giúp Qatar muốn nghèo cũng khó chính là nguồn dầu mỏ. Qatar là quốc gia xuất khẩu khí đốt tự nhiên hóa lỏng hàng đầu thế giới, ngành này chiếm đến 70% doanh thu của cả nước, 60% GDP và trên 80% kim ngạch xuất khẩu. Họ giàu mà họ còn biết lo cho người dân nữa, nên điều thú vị thứ 19, điều mà mọi người dân ở Việt Nam đều mong ước đó là, ở Qatar, y tế và giáo dục được miễn phí. Các dịch vụ chăm sóc sức khỏe và y tế được cung cấp miễn phí cho tất cả người dân thông qua các chương trình của chính phủ. Chính phủ cũng tài trợ cho các câu lạc bộ và cơ sở giải trí và văn hóa cho thanh niên. Giáo dục là miễn phí nhưng không bắt buộc đối với tất cả công dân trong độ tuổi từ 6 đến 16. Các lớp học sẽ được phân biệt theo giới tính. Qatar chi tiêu hào phóng cho giáo dục. Là một trong những quốc gia có mức chi tiêu cho mỗi học sinh cao nhất trên thế giới. Như Thủ tướng Qatar đã chia sẻ, mọi thứ đều miễn phí. Điều đó đã trở thành một phần trong văn hóa của chúng tôi. Tức là hàng tháng xài máy lạnh khỏi lo đóng tiền điện đấy các bạn, ngay cả khi qua đời thì chi phí tang lễ cũng đều do chính phủ lo. Để tiếp nối sự giàu có của họ thì điều thú vị thứ 18. Mình đoán ngay cả người dân Mỹ cũng ao ước nữa, chứ huống chi Việt Nam, đó là thuế thu nhập cá nhân không cần phải đóng. Qatar là đất nước không có thuế, chính phủ chỉ đánh thuế đối với đồ ăn vặt và các mặt hàng xa xỉ. Thuế sẽ được áp dụng đối với hàng hóa gây hại cho cơ thể con người. 17. Xăng ở Qatar rất rẻ, và điều này dĩ nhiên là ai cũng hiểu nguyên do của nó. Nhiều khi đổ đầy bình xăng ở nước họ còn rẻ hơn bạn thưởng thức một ly cà phê Starbucks. Điều thú vị thứ 16, địa chủ lớn ở London. Qatar có nhiều khoản đầu tư bất động sản trên khắp thế giới, nhưng phần lớn trong số đó là ở London. Ngôi nhà mới của Hoàng gia Qatar ở London được ước tính 313 triệu đô la Mỹ, quốc gia này sở hữu nhiều gấp 3 lần số tài sản mà nữ hoàng sở hữu ở London. Qatar chính là địa chủ lớn nhất ở London đấy. Điều thú vị thứ 15. Qatar chính là ông lớn của đội bóng đắt giá nhất Paris Saint-Germain, sở hữu Neymar, Messi và Mbappé. Cơ quan đầu tư Qatar được thành lập vào năm 2005, là quỹ đầu tư quốc gia chuyên về đầu tư ra nước ngoài. Sở hữu hàng tỷ USD thu được từ ngành dầu khí, chính phủ Qatar tiến hành đầu tư trực tiếp vào Hoa Kỳ, châu Âu và châu Á-Thái Bình Dương. Tính đến năm 2014, thể chế này đã đầu tư khắp thế giới trong các công ty như Valentino, Siemens, Vintem, Harrods, Tesat, Barker Bank, sân bay Heathrow, Paris Saint-Germain FC, Volkswagen Group, Royal Dutch Shell, Bank of America, Tiffany, Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc, Senbubesser, BlackBerry và Santander Brazil. Họ giàu và họ cũng biết làm mình giàu hơn. Điều thú vị thứ 14. Qatar Airways là hãng hàng không tốt nhất thế giới. Qatar Airways là hãng hàng không quốc gia của Qatar. 3 năm liên tiếp được vinh danh là hãng hàng không tốt nhất thế giới. Hãng khai thác các chuyến bay nội địa cũng như các chuyến bay quốc tế đến tất cả 7 lục địa. Bạn sẽ được trải nghiệm sự sang trọng và tiện nghi không nơi nào có được khi trở thành khách hàng trên chuyến bay của Qatar Airways. 13. Một trong những điều thú vị nhất về Qatar là con gấu bông ở sân bay nặng 20 tấn và trị giá 6,8 triệu đô la Mỹ ở sân bay quốc tế Hamad. Chú gấu bông được đội một chiếc đèn trên đầu và nằm kiêu hãnh trong sân bay quốc tế Hamad. Nếu có gì đó chứng tỏ bạn đã đến Qatar thì chỉ cần một tấm hình cực cung với chú gấu bự này là đã có thể đem khoe khắp các mạng xã hội. 12. Qatar là quốc gia an toàn nhất thế giới.
Qatar được xếp hạng là quốc gia an toàn nhất trên thế giới lần thứ 3 vào năm 2020. Trước đó, giải thưởng này đã được trao cho Qatar vào năm 2017 và một lần nữa vào năm 2019. Qatar có chỉ số tội phạm Nobel thấp nhất trên toàn cầu. Đó là một trong những lý do nếu có nhiều tiền và thời gian rảnh rỗi, thì các bạn có thể chọn Qatar để tận hưởng một kỳ nghỉ. 11. Chỉ 12% dân số là người Qatar. Qatar cũng là một quốc gia thiểu số, nên họ rất hiếu khách và hào phóng chào đón mọi người từ khắp thế giới đến đây sinh sống và làm việc. Và với những phúc lợi, cùng sự giàu có, sự an toàn mình vừa liệt kê ở trên thì chuyện mọi người trên thế giới cũng thích đến Qatar là điều đương nhiên. Điều thú vị thứ 10. 99% dân số Qatar sống ở Doha, thủ đô. Bạn không nghe lầm đâu, là thật đấy. Qatar là nước có đô thị hóa cao, do phần lớn diện tích ở Qatar là hoang mạc. Thu nhập của người dân cũng khá cao, lại được miễn phí đủ thứ, thì việc sống ở thủ đô không có vấn đề gì với họ. Điều thú vị thứ 9. Tuần làm việc bắt đầu từ Chủ nhật và kéo dài đến thứ Năm. Thông thường chúng ta đều chỉ nghỉ, hầu hết các nước đều sẽ nghỉ ngày thứ Bảy, Chủ nhật, nhưng ở Qatar thì khác. Trong Hồi giáo, thứ Sáu là một ngày may mắn, và rất nhiều quốc gia trong số này, bao gồm cả Qatar, không làm việc vào những ngày đó, vậy ngày đầu tuần của họ chính là ngày Chủ nhật đấy các bạn. Bất ngờ lắm phải không? Mình đoán có nhiều bạn ở đây cũng mới biết giống mình thôi. 8. Qatar là quốc gia phẳng thứ hai trên thế giới. Bạn có thể nhận thấy rằng đất nước này khá bằng phẳng. Nhưng bạn có thể không nhận ra nó bằng phẳng như thế nào. Trên thực tế, đây là quốc gia bằng phẳng thứ hai trên thế giới, với điểm cao nhất chỉ 338 feet. Quốc gia phẳng nhất là Maldives. Điều thú vị thứ 7. Ở Qatar không có rừng. Phần lớn Qatar và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là một vùng sa mạc với rất ít rừng và cây xanh. Hầu hết cây cối, cảnh quan xanh tươi là do con người tạo ra. Qatar là một trong 4 lãnh thổ duy nhất trên thế giới không có rừng. Điều thú vị thứ 6. Oryx Ả Rập là động vật quốc gia của Qatar. Nó là một loài linh dương có sừng dài thẳng và đuôi có tua. Đến bất cứ nơi đâu trên đất nước Qatar, bạn nhất định bắt gặp những hình ảnh về loài vật dân tộc của họ. Là biểu tượng của hãng hàng không Qatar, linh vật của Đại hội Thể thao châu Á 2006. 5. Xã hội Qatar có xu hướng bảo thủ ở hầu hết các khía cạnh và bị ảnh hưởng nặng nề bởi các phong tục Hồi giáo. Việc tiêu thụ rượu là rất khó khăn, mặc dù rượu có thể được phục vụ trong một số khách sạn hạn chế phục vụ chủ yếu cho người nước ngoài. Uống rượu, say xỉn ở nơi công cộng cũng bị coi là trái pháp luật. Cấm nhập khẩu, mua bán thuốc lá điện tử. Theo quy định của chính phủ Qatar, các nữ du khách đến nước này cần ăn mặc kín đáo, giản dị ở nơi công cộng. Nữ giới được yêu cầu mặc các trang phục che vai, tránh mặc váy ngắn, khoe da thịt. Ai đi coi World Cup thì nhớ những điều này đó nha, để tránh bị trục xuất mà không hiểu vì sao. Điều thú vị thứ 4. Người Qatar thích săn chim ưng và nuôi chúng làm thú cưng. Môn thể thao bắn chim ưng được coi là một môn thể thao quan trọng ở Qatar. Và nhiều người Qatar tích cực tham gia vào thời gian rảnh rỗi. Điều thú vị thứ 3. Quốc kỳ của Qatar rất độc đáo và có ý nghĩa to lớn. Chính cạnh răng cưa đại diện cho việc đưa Qatar trở thành thành viên thứ 9 của các tiểu vương quốc hòa giải theo một hiệp ước được ký với Anh vào năm 1916, màu tím tím được gọi là Qatar Marron, hoặc Pantone 1955C, đại diện cho ngành công nghiệp nhuộm màu tím trên đảo An Kho. Là nơi đầu tiên trên thế giới sản xuất thuốc nhuộm màu tím từ vỏ sò. Lá cờ là duy nhất vì nó là lá cờ duy nhất trên thế giới chiều rộng gấp đôi chiều cao. Điều thú vị thứ 2. Ngày xưa, trước khi Qatar phát hiện ra trữ lượng dầu mỏ và khí đốt tự nhiên, lặn ngọc trai là một trụ cột chính của nền kinh tế Qatar trong hàng nghìn năm, và được coi là một phần quan trọng của văn hóa đất nước. Tất cả đã thay đổi vào những năm 1920, khi Nhật Bản bắt đầu xuất khẩu ngọc trai nuôi cấy, và thị trường tràn ngập. Đất nước này nổi tiếng với những viên ngọc trai tốt có thể tìm thấy ở đây. Để tỏ lòng tôn kính đối với một phần lịch sử của họ, Qatar đã xây dựng một hòn đảo nhân tạo trên đỉnh một trong những điểm lặn ngọc trai nổi tiếng nhất trong quá khứ. Chuỗi đảo này được gọi chung là Hòn Ngọc. Điều thú vị cuối cùng. Qatar sẽ là quốc gia Ả Rập đầu tiên đăng cai FIFA World Cup. Một trong những sự kiện hấp dẫn nhất trong thế giới bóng đá là FIFA World Cup. Các quốc gia trên toàn thế giới hy vọng sẽ là những nước tiếp theo đăng cai tổ chức và vào năm 2022. Qatar đã vượt qua Mỹ, Hàn Quốc, Úc và Nhật Bản ở 4 vòng bỏ phiếu để trở thành nước chủ nhà của World Cup 2022. Qatar sẽ là quốc gia Ả Rập đầu tiên tổ chức sự kiện thể thao lớn này, không chỉ vậy, đây còn là quốc gia nhỏ nhất từng đăng cai và là quốc gia duy nhất tổ chức vào mùa đông. Qatar đã đầu tư rất nhiều vào sự kiện này, và đây hứa hẹn sẽ là một kỳ World Cup tuyệt vời và đáng mong chờ nhất trong năm nay. Mọi người hãy cùng nhau cổ vũ cho đội bóng mà mình yêu thích nha. Video đến đây là hết rồi. Hy vọng các bạn xem xong thấy hữu ích, giúp mình một subscribe và like với nha. Một video được hoàn thành tốn rất nhiều thời gian đó các bạn. Những video sau mình sẽ làm về cuộc đời của các vận động viên thành công nhất trên thế giới, với mục đích là truyền động lực sống và phấn đấu nỗ lực hết sức mình cho các bạn. Vì xem video không chỉ để thời gian trôi qua một cách lãng phí, mà còn đem lại rất nhiều lợi ích.
Mình cảm ơn các bạn rất nhiều.